Hoàn thành nhanh, to finish quickly, rời đi chậm, to leave slowly, hiểu nhanh, to understand quickly, làm nhanh đi, go ahead quickly, làm sự chua chậm, to make progress slowly, lên cầu thang nhanh, to go upstairs quickly, rửa xe hơi nhanh, to wash the car quickly, chạy rất nhanh, to run so fast, lau dọn sàn nhà nhanh, to clean the floor quickly, nói tiếng Anh trôi chảy, to speak English fluently, thức dậy nhanh, to go get up quickly, đi ra ngoài nhanh, to go out quickly.